Chở bạn đến kênh của một vlog nữa bạn. Mày mới cắt lúa bạn, bị máy bị mưa bạn. Mai đang cắt lúa nữa bạn, bị mưa xe bị mưa. Đây nè bạn, có hai công này với công này, hai công này. Đây là biển mưa các bạn. Mai bị mưa cắt công này, ba công này các bạn. Hết công này, ba công này. Bụi quá trời không bạn? Thấy mấy cắt bụi không? Cũng hơi xa bạn. Cũng gần hết luôn nè. Má kéo các bạn, không má kéo nữa. Má kéo này đi kéo cổ lúa vậy. Các bạn cho mình một like đăng ký kênh đừng quên bấm chuông để cho video duy nhất mình nhé bạn. Này được có hai công này nè, chưa cắt các bạn, cắt xong này mới cắt cái công này các bạn.
Công này với công này bên kia nữa. Mình đang củi lúa bạn. Cắt hết công này nè, qua công này. Đây nè các bạn, qua công này các bạn. Bụi quá bụi các bạn. C70 Pro. Nó kẹo câu lúa rồi, không bị câu lúa vô rồi. Chạy trong lúa rồi.